Rất vui được gặp lại quý vị trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị. Kính thưa quý vị, bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường không chỉ là nỗi lo toan của bệnh nhân mà nó còn là nỗi ám ảnh của thầy thuốc. Bởi lẽ khi bị mắc căn bệnh này, nó không có triệu chứng báo trước mà nó âm thầm tiến triển, đến khi xuất hiện các biến chứng thì đã vào giai đoạn muộn. Chính vì vậy, cùng với bệnh tăng huyết áp, nó được mệnh danh là kẻ giết người thầm lặng. Nhưng nhiều người trong chúng ta vẫn còn chưa biết bệnh đái tháo đường là gì. Tại sao chúng ta lại mắc căn bệnh hiểm nghèo này? Nếu mắc thì điều trị ra sao? Hôm nay chúng tôi mời bác sĩ Nguyễn Duy Hải sẽ trình bày cho chúng ta những hiểu biết và giúp chúng ta hiểu rõ được căn bệnh này. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Như dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu thì hôm nay tôi sẽ trình bày với quý vị về một cái căn bệnh rất là phổ biến và chắc hẳn rằng quý vị đã từng được nghe tới, đó là bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường. Thì trước khi mà đi vào cái chủ đề chính thì tôi xin lược lại một số cái tình hình chung trên toàn thế giới cũng như là tại Việt Nam về cái tình hình của bệnh đái tháo đường. Thì kính thưa quý vị, đái tháo đường là một trong những cái căn bệnh không lây truyền mà nó rất là phổ biến ở trên toàn cầu. Nó là một căn bệnh gây ra những cái vấn nạn rất lớn về sức khỏe con người. Năm 2019 thì trên toàn thế giới đã có hơn 463 triệu người lớn trong độ tuổi từ 20 cho tới 80 tuổi bị bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường. Tương đương với 11 người thì có một người bị bệnh. Và người ta dự đoán rằng vào năm 2045 thì con số này sẽ tăng lên tới khoảng 700 triệu người. Nghĩa là cứ 10 người thì có một người bị bệnh đái tháo đường. Tuy nhiên, cái con số thì nhiều như vậy, nhưng mà những cái người bị bệnh đái tháo đường mà không được chẩn đoán nó chiếm con số rất lớn, tới 46,5%. Và cái tỷ lệ này thì ở cái khu vực Tây Thái Bình Dương còn cao hơn nữa, nó khoảng 52,1%. Và người ta ước tính rằng hơn 4 triệu người trong cái độ tuổi từ 20 cho tới 80 tuổi đã tử vong vì các cái nguyên nhân liên quan đến cái bệnh đái tháo đường trong năm 2019. Và tôi đưa ra một vài cái con số thống kê để quý vị có một cái nhìn khái quát về cái mức độ quan trọng của bệnh đái tháo đường. Thì hiện nay người ta thống kê, người ta thấy rằng cứ khoảng 11 người thì có một người bị bệnh đái tháo đường. Và cứ 6 giây trôi qua thì sẽ có một người tử vong vì các cái căn bệnh liên quan đến bệnh đái tháo đường. Và cứ mỗi 30 giây thì lại có một người bị mất một phần thân thể do cái bệnh đái tháo đường gây ra. Năm 2017 đó thì số bệnh nhân tử vong do tiểu đường là trên 4 triệu người. Và chi phí cho cái vấn đề điều trị cái căn bệnh tiểu đường này trên toàn thế giới là 727 tỷ đô la trong một năm. Cái con số khủng khiếp đó nó đã trở thành cái gánh nặng cho toàn thế giới. Tôi cũng xin mở ngoặc để cho quý vị thấy cái con số 727 tỷ đô la nó lớn như thế nào. Thì như quý vị đã biết là theo cái Cục Thống kê của Việt Nam thì GDP của Việt Nam năm 2020 chỉ có 343 tỷ đô la Mỹ. Và cái GDP bình quân đầu người chỉ có 3.521 đô la trên một đầu người trên một năm thôi. Nếu mà như vậy đó thì toàn xã hội Việt Nam mình, tức là khoảng 100 triệu dân này làm cật lực trong vòng 2 năm thì mới có thể gánh vác cái chi phí chữa bệnh những cái căn bệnh liên quan đến bệnh tiểu đường cho toàn thế giới trong vòng 1 năm. Nên quý vị thấy một con số rất là khủng khiếp không? Và đưa ra một con số nữa để quý vị thấy là ở Hoa Kỳ đó thì GDP của họ là 22,9 nghìn tỷ. Người ta so sánh rằng là cái GDP của Mỹ đó nó tương đương với 170 quốc gia cộng lại.
Quý vị thấy là một cái đất nước giàu có như vậy và người ta cũng phải gánh vác những cái vấn đề chi phí cho bệnh tiểu đường rất lớn. Và bình quân GDP đầu người của Hoa Kỳ thì 63.544 đô la Mỹ trên một người trên một năm. Thì quý vị đưa ra những con số thống kê như vậy để cho quý vị thấy rằng cái chi phí cho những cái căn bệnh liên quan đến bệnh tiểu đường hàng năm trên thế giới là một con số rất là khủng khiếp quý vị. Trở lại vấn đề chính đó, thì cái căn bệnh đái tháo đường nó gây ra rất là nhiều những cái biến chứng và nó cũng là cái nguyên nhân hàng đầu trong những cái bệnh như là tim mạch chẳng hạn, hay là mù lòa, suy thận, hay là vấn đề phải cắt cụt chi thì cũng là liên quan đến cái biến chứng của tiểu đường. Đó là cái tình hình của thế giới. Còn ở Việt Nam chúng ta thì sao? Ở Việt Nam hiện nay đó thì cái tỷ lệ mắc bệnh đái tháo đường trên toàn quốc ở những cái người trưởng thành đó là 5,42%. Cái tỷ lệ đái tháo đường mà chưa được chẩn đoán trong cộng đồng ở cái con số rất cao là 63,6%. Tức là ở trong cộng đồng thì nó có 5,42%, nhưng mà trong số đó thì những cái người mà chưa được chẩn đoán nó chiếm tới trên một nửa. Và cái tỷ lệ mà những người được chẩn đoán, được quản lý tại cơ sở y tế nó chỉ có 28,9% thôi, một con số rất là khiêm tốn. Thì như vậy là những cái người bị bệnh đái tháo đường còn ở bên ngoài chưa được quản lý, chưa được điều trị là một con số rất lớn quý vị. Và cái tỷ lệ mà chưa được quản lý đó nó chiếm tới 71,1%. Thì đó là những cái con số thống kê để cho quý vị thấy rằng cái bệnh tiểu đường nó nguy hiểm như vậy, nhưng mà chúng ta quản lý vẫn chưa có được như cái kỳ vọng. Và cái dữ liệu cập nhật của Liên đoàn Đái tháo đường quốc tế IDF người ta cho thấy rằng năm 2019 Việt Nam nó có cái tỷ lệ là 6% người trưởng thành mắc cái bệnh đái tháo đường. Đó là những cái con số thống kê và cái tình hình bệnh đái tháo đường trên thế giới cũng như tại Việt Nam, và những cái gánh nặng về kinh tế mà mỗi quốc gia phải gánh vác cho cái bệnh đái tháo đường này là một con số cực kỳ to lớn quý vị. Đó là những cái nét khái quát chung. Rồi cái chủ đề chính ngày hôm nay đó là chúng ta sẽ cùng định nghĩa xem bệnh đái tháo đường là gì, hay còn gọi là bệnh tiểu đường. Thì quý vị vẫn thường hàng ngày được nghe rất là nhiều người nói tới cái căn bệnh đái tháo đường, nhưng mà có khi chúng ta cũng chưa hình dung ra được là cái bệnh đái tháo đường là gì. Thì ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ để quý vị có một cái nhìn khái quát chung, có cái hiểu biết nhất định về cái căn bệnh này. Tôi cũng xin mở ngoặc với tất cả quý vị là cái chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám chúng tôi là chỉ nhằm cung cấp những cái thông tin, những cái kiến thức sơ đẳng nhất để cho chúng ta có một cái khái niệm chung, chứ không phải là những cái chuyên đề chuyên sâu về chuyên môn. Chính vì vậy mà chúng tôi dùng những cái từ ngữ nó rất gần gũi với người bệnh, gần gũi với người dân để cho mọi người đều được hiểu, chứ không dùng những cái thuật ngữ mang tính hàn lâm. Chính vì vậy mà trong cái lúc truyền tải cho quý vị chắc hẳn rằng nó sẽ còn rất là nhiều cái thiếu sót. Mong rằng quý vị và đặc biệt là các bạn đồng nghiệp lượng thứ và góp ý ở phần comment ở bên dưới để cho chúng tôi ngày càng hoàn thiện hơn. Và nếu mà quý vị có cái nhu cầu tìm hiểu chuyên sâu về cái bệnh đái tháo đường này thì chúng tôi sẽ cố gắng sắp xếp để ra một cái chương trình chuyên sâu hơn để hầu quý vị, cho quý vị đáp ứng được những cái kỳ vọng của quý vị, cũng như là cái mong mỏi là chúng ta sẽ có một cái nhìn hiểu biết thấu đáo về căn bệnh này. Thì ngày hôm nay chúng ta đưa ra một số các cái định nghĩa thế nào là bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường. Thì tôi xin dựa vào cái phác đồ điều trị đái tháo đường năm 2020 của Bộ Y tế. Thì người ta định nghĩa là bệnh đái tháo đường là cái bệnh rối loạn về chuyển hóa. Nó có cái đặc điểm là nó tăng đường trong máu một cách mãn tính do cái khiếm khuyết về tiết insulin, hoặc là do khiếm khuyết về tác động của insulin, hoặc là cả hai. Và tăng đường huyết mãn tính trong một cái thời gian dài nó gây lên những cái rối loạn về chuyển hóa carbohydrate, chuyển hóa protein lipid, và qua đó nó gây ra những cái tổn thương rất nặng nề ở nhiều cơ quan khác nhau, như là ở tim, ở mạch máu, ở thận,
ở mắt hoặc là ở thần kinh. Thì đó là cái định nghĩa của Bộ Y tế năm 2020. Còn cái định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới năm 2002 thì người ta định nghĩa là đái tháo đường là một bệnh mãn tính gây ra do thiếu sản xuất insulin của tụy, hoặc là tác dụng của insulin không có hiệu quả do cái nguyên nhân là mắc phải hoặc là do di truyền, với cái hậu quả là nó tăng đường ở trong máu một cách mãn tính. Và cái sự tăng đường huyết trong máu này nó gây ra những cái tổn thương hệ thống ở trong cơ thể, đặc biệt là ở mạch máu và thần kinh, và người ta sẽ tử vong vì những cái biến chứng đó. Thì đó là định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới. Còn theo Hiệp hội Đái tháo đường Hoa Kỳ năm 2004 thì người ta định nghĩa là đái tháo đường là một nhóm các cái bệnh lý chuyển hóa đặc trưng bởi cái sự tăng đường huyết do khiếm khuyết về tiết insulin, khiếm khuyết về các cái hoạt động của insulin hoặc là cả hai. Và tăng gluco máu mãn tính ở trong đái tháo đường nó sẽ gây ra tổn thương, rối loạn chức năng, và nó gây đến suy nhiều cơ quan khác nhau, đặc biệt là ở mắt, ở thận, ở thần kinh, mạch máu. Đó là những cái định nghĩa về bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường. Thì nói tóm lại, những cái định nghĩa ở nêu trên thì nó cũng xoay quanh vấn đề là do nó có cái sự khiếm khuyết về tiết insulin, hoặc là những cái mô đích nó không đáp ứng được với cái tác dụng của insulin, nó gây ra cái tình trạng tăng cái lượng đường ở trong máu, và nó tăng một cách mãn tính như vậy thì nó gây ra những cái tổn thương do cái vấn đề tăng đường huyết gây ra. Thì đó là những cái định nghĩa về bệnh đái tháo đường. Và tại sao nó lại ra những cái trường hợp mà nó tổn thương ở cơ quan nào, tổn thương ở đâu mà nó lại gây ra cái tình trạng tăng đường huyết như vậy? Thì hôm nay tôi sẽ trình bày với quý vị một cách khái quát nhất về cái cơ chế bệnh sinh nó sinh ra cái trường hợp đó. Thì như quý vị đã biết là cơ thể của chúng ta nó được tạo thành từ hàng triệu tế bào, mà cơ thể của chúng ta thì lại rất là cần năng lượng để duy trì cái sự sống, duy trì các cái hoạt động của các cơ quan. Mà để tạo ra năng lượng thì các cái tế bào này nó cần phải có thực phẩm, và nó phải được chuyển hóa ra cái hình thức đơn giản nhất, đó là cái đường đơn. Và khi mà quý vị ăn vào hoặc uống các cái thực phẩm vào thì nó phải được phân hủy thành cái đường đơn giản, gọi là đường gluco. Và sau đó thì cái đường gluco này, tức là cái đường đơn nó sẽ được vận chuyển ở trong máu đến các cái tế bào của cơ thể, và cái nơi mà nó có thể sử dụng được để cung cấp năng lượng cho cơ thể, cho các cái hoạt động hàng ngày. Và cái lượng đường ở trong máu này thì nó được điều hòa bởi cái hormone do cái tuyến tụy nó tiết ra, đó là hormone insulin. Thì insulin nó là một cái hormone, nó được cái tuyến tụy tiết ra thường xuyên ở một cái lượng nhất định. Và khi mà lượng đường ở trong máu lên một cái mức nào đó thì tụy nó sẽ tiết ra insulin nhiều hơn để nó tăng cái sự hấp thu đường vào các tế bào. Và điều này thì nó làm cho cái lượng đường ở trong máu được hạ thấp xuống. Ngược lại, khi mà cái lượng đường ở trong máu không quá cao mà nó lại có cái xu hướng thấp xuống, thì cơ thể nó sẽ báo hiệu để cho chúng ta biết rằng chúng ta cần phải ăn vô, tạo cái cảm giác đói, và nó kích thích tiết ra một cái chất nữa gọi là glucagon để nó điều hòa, nâng cái lượng đường lên, cũng như là nó kích thích cái lượng đường mà nó được dự trữ ở trong gan để bổ sung vào máu, nó làm cho cái lượng đường trở về cái trạng thái bình thường. Và vì một lý do nào đó mà cái lượng insulin này nó không có, hoặc là nó có nhưng mà nó lại không phát huy được tại cái tế bào, khiến cái lượng đường ở trong máu tăng cao, thì đó gọi là bệnh đái tháo đường, hay còn gọi là bệnh tiểu đường quý vị. Và những cái người bị bệnh tiểu đường thì thường được phân làm hai nhóm. Cái nhóm không tạo ra được insulin thì người ta gọi đó là cái tiểu đường type 1. Và cái nhóm mà có tạo ra insulin nhưng mà các cái tế bào của cơ thể đề kháng với lại cái insulin, không có phát huy được cái tác dụng của insulin, thì người ta gọi đó là cái đái tháo đường type 2. Nó dẫn đến cái hiện tượng tăng cái lượng đường ở trong máu,
và nó gây ra những cái biến chứng như tôi vừa trình bày ở trên. Thì đó là hai cái tiếp. Một là cái tiếp đái tháo đường tiếp 1 thì do tuyến tụy nó không tiết được insulin, và đái tháo đường tiếp 2 thì tụy nó tiết insulin nhưng mà các cái mô đích lại không có sử dụng được cái insulin đó, không đáp ứng được cái tác dụng của insulin. Thì chúng ta thấy rằng cái vai trò của cái tuyến tụy nó rất quan trọng trong cái vấn đề kiểm soát đường huyết của chúng ta, bởi vì nó là một cái hệ thống, nó là một cái thành phần ở trong cái hệ tiêu hóa, và nó tiết ra cái insulin để nó điều hòa cái đường huyết của chúng ta. Vậy thì cái tuyến tụy là cái gì? Thì quý vị biết là cái tuyến tụy là một phần của hệ thống tiêu hóa và hệ thống nội tiết. Nó tiết ra các cái enzyme để nó phá hủy thức ăn. Khi mà chúng ta ăn vào thì tuyến tụy nó tiết ra enzyme, nó gọi là cái chức năng ngoại tiết, và cái enzyme đó nó phá hủy và nó hấp thu cái thức ăn. Ngoài ra thì nó lại tiết insulin và glucagon, nó tiết vào trong máu, nó gọi là cái chức năng nội tiết. Những cái hormone này nó đều có các cái chức năng là giúp cho cơ thể điều hòa cái lượng đường thích hợp ở trong máu và trong tế bào. Vì vậy mà người ta gọi nó là một cái tuyến mà vừa là ngoại tiết vừa là nội tiết. Thì như trên màn hình quý vị thấy đó là cái tuyến tụy nó nằm ở trong ổ bụng, nó nằm sau cái dạ dày của chúng ta, và cái đầu tụy thì nó được cái đoạn tá tràng ôm lấy, như quý vị thấy ở trên hình đó. Nó giống như là một cái con cá vậy, cái đuôi nó nhỏ dần ra phía ngoài ở bên trái. Thì tôi cũng xin nói chi tiết một chút nữa về cái tuyến tụy này, bởi vì nó là cái cơ quan chủ yếu ở trong cơ thể chúng ta liên quan tới cái bệnh đái tháo đường. Thì quý vị biết đó, tụy là một cái cơ quan mà nó nằm ở cái khu vực ở trong ổ bụng. Nó đóng một cái vai trò thiết yếu trong cái việc mà chuyển đổi thức ăn được đưa vào cơ thể để nó làm nhiên liệu cho các cái tế bào. Thì tuyến tụy có hai chức năng như tôi vừa nói hồi nãy, là một cái chức năng ngoại tiết thì nó giúp cho tiêu hóa, và cái chức năng nội tiết thì nó giúp cho điều chỉnh cái lượng đường trong máu. Và chính vì vậy mà nó là một cái tuyến vô cùng quan trọng trong cái vấn đề điều hòa nội tiết, mà ở đây là điều hòa cái lượng đường ở trong máu chúng ta. Thì một tuyến tụy khỏe mạnh á, nó sẽ hoạt động và nó sản xuất các cái chất cần thiết cho cơ thể một cách chính xác, vừa phải, thích hợp vào đúng những cái thời điểm mà cơ thể chúng ta cần để nó điều hòa những cái lượng đường ở trong máu của chúng ta. Thì tôi nói về cái chức năng ngoại tiết trước. Thì quý vị biết đó, cái tuyến tụy nó chứa các cái tuyến ngoại tiết, nó sản xuất ra các cái enzyme quan trọng đối với vấn đề tiêu hóa đó. Những cái enzyme này thì nó gồm có là trypsin và chymotrypsin để nó tiêu hóa những cái thức ăn như là protein, amylase thì nó tiêu hóa carbohydrate, và lipase thì nó tiêu hóa các cái phân hủy các cái chất béo. Thì khi mà thức ăn mà được đưa vào dạ dày đó thì cái tụy này nó sẽ tiết ra những cái enzyme đó để nó tiêu hóa thức ăn, và nó các cái dịch mật cùng với cái dịch mật nữa, nó giúp cho cơ thể tiêu hóa những cái chất đó và chuyển đổi thành năng lượng để cho cơ thể chúng ta hoạt động. Đó là chức năng ngoại tiết. Còn chức năng nội tiết thì tuyến tụy nó duy trì cái mức đường huyết không đổi. Khi mà mức đường huyết quá cao thì tuyến tụy nó sẽ tiết ra insulin, và ngược lại, khi mà đường huyết quá thấp thì tuyến tụy nó sẽ tiết ra glucagon để nó nâng cái đường huyết lên. Thì các cái tế bào tuyến tụy này nó được duy trì nó có cái chức năng là giúp duy trì cái lượng đường ở trong máu, nó cân bằng cái nội môi ở trong cơ thể. Khi mà nồng độ gluco thấp thì các cái tế bào alpha nó tiết ra glucagon để nó tăng cái mức đường huyết lên. Khi mà nồng độ gluco, tức là nồng độ đường ở trong máu cao đó, thì các cái tế bào beta nó sẽ tiết ra insulin để nó làm giảm cái lượng đường ở trong máu xuống. Và để điều chỉnh, giống như là mình nói là chỉ huy hai cái chất insulin và glucagon thì nó có một cái tế bào delta, nó lại tiết ra một cái chất hormone nữa là somatostatin để nó điều hòa hai cái chất insulin và glucagon. Quý vị thấy rằng cơ thể chúng ta nó là một cái nhà máy vô cùng tinh vi mà Thượng Đế đã ban tặng cho con người, phải không quý vị?
Thì glucagon thì nó hoạt động để nó tăng cái mức đường ở trong máu lên bằng cách là nó thúc đẩy tạo ra gluco và phân hủy cái glycogen thành cái gluco trong gan, và nó cũng làm giảm sự hấp thu gluco ở trong chất béo và trong cái cơ bắp của chúng ta nữa. Còn sự giải phóng glucagon thì nó được kích thích bởi đường huyết mà tăng cao trong máu thì nó cũng kích thích làm cho giải phóng glucagon, hoặc là insulin mà thấp trong khi luyện tập. Thì insulin nó có cái tác dụng là làm giảm cái lượng đường ở trong máu bằng cái cách là tạo điều kiện cho các cái tế bào tăng cường hấp thu đường, đặc biệt là cơ xương và những cái cơ bắp của chúng ta trong cái lúc luyện tập. Đó là những cái cơ chế tác dụng của hai cái chất insulin và glucagon và somatostatin nó có ở trong các cái tế bào mà cái tuyến tụy này nó có cái chức năng để bảo vệ cái đường của chúng ta luôn luôn ở cái mức hạn định ở trong máu. Thì ở trên màn hình quý vị đó là một cái sơ đồ tác dụng của glucagon trong cái vấn đề tăng đường huyết ở trong tế bào. Còn một cái lược đồ nữa là cái trên màn hình quý vị thấy đó là cái vai trò của insulin và glucagon trong cái việc mà làm giảm đường huyết hoặc là làm nâng đường huyết lên khi mà cơ thể chúng ta bị thiếu đường. Thì quý vị có thể dừng cái video lại và chúng ta nghiên cứu thêm nếu mà quý vị có cái nhu cầu. Trong những cái lần mà phát sóng sau này, khi mà có cái điều kiện thuận lợi thì chúng tôi sẽ nói chi tiết ở những cái chương trình chuyên sâu hơn về các cái cơ chế hoạt động của tuyến tụy. Thì như vậy là như lúc đầu dược sĩ Ngọc Quyên có giới thiệu là hôm nay trong chương trình này chúng ta cùng nhau tìm hiểu về các cái khái niệm thế nào là bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường, và các cái chức năng nhiệm vụ của insulin, của glucagon cũng như là cái chức năng của tuyến tụy như thế nào, rồi chúng ta phân biệt được đường huyết, đái tháo đường nó có những cái tiếp nào, tiếp 1, tiếp 2 như thế nào. Thì tôi vừa trình bày với quý vị để quý vị có một cái nhìn sơ lược về cái bệnh này, và để mà giúp cho quý vị hiểu những cái phần sau này thì trong cái phần 2 sắp tới chúng tôi sẽ trình bày về cái nguyên nhân nào gây ra bệnh đái tháo đường và cái phân loại cụ thể hơn về các cái loại đái tháo đường. Thì xin mời quý vị đăng ký kênh để ủng hộ và đón xem những cái video clip của chúng tôi trong cái thời gian sắp tới. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe phần trình bày của tôi. Mong rằng quý vị tiếp tục ủng hộ để kênh Phòng Khám Thận Trị chúng tôi có động lực để chia sẻ những cái kiến thức bổ ích cho cộng đồng trong cái chương trình chăm sóc sức khỏe cho quý vị. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường là gì, tình hình bệnh đái tháo đường trên thế giới và tại Việt Nam, cũng như tầm quan trọng của đái tháo đường đối với sức khỏe con người. Mời quý vị đón xem phần 2 với chủ đề Nguyên nhân nào gây ra bệnh đái tháo đường và phân loại đái tháo đường. Xin quý vị đăng ký kênh để chúng tôi có thêm nguồn động lực để ra những video tiếp theo, phục vụ cho công cuộc truyền bá kiến thức y học thường thức cho cộng đồng. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào, tạm biệt.